Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 19, số khép lại cho tuần từ mùng 7 cho đến 13 tháng 6 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 14 cho đến 20 tháng 6. Inflation, deflation, lạm phát, giảm phát. Gần đây, có vẻ như chủ đề này bắt đầu lại nổi lên trong các cuộc tranh luận giữa các nhà phân tích. Có vẻ như là Fed, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ không quá lo ngại về lạm phát khi vẫn khẳng định giữ nguyên kế hoạch nới lỏng tiền tệ của mình. Thưa ông Trần Khắc Minh, ông có đánh giá gì về vấn đề này ạ? Có vẻ như là chủ đề tranh cãi giữa lạm phát hay là giảm phát lại đột ngột nóng lên sau số liệu CPI được công bố mới đây ở trong tuần của chính phủ Mỹ. Và quan điểm của Fed, hay còn gọi là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, thì vẫn cho rằng là lạm phát chỉ là ngắn hạn và có thể sẽ giảm vào cuối hoặc đầu năm sau, cuối năm nay hoặc đầu năm sau. Tuy nhiên là mặc dù luận điểm đó của Fed được đồng tình của khá đông các nhà phân tích trên thị trường tài chính Mỹ, nhưng vẫn có một số lo ngại khi cho rằng lạm phát tăng quá nhanh và quá cao có thể là không hẳn là ngắn hạn và có thể là sẽ chuyển thành dài hạn. Vậy thì đánh giá vấn đề này như thế nào? Tôi cho rằng trước mắt chúng ta cần chờ đợi xem tình huống là từ nay cho đến tháng 9, khi mà tất cả các gói hỗ trợ bổ sung của chính phủ Mỹ cho người lao động thất nghiệp kết thúc. Lúc đó khi mà thị trường việc làm bớt căng thẳng như bây giờ, hay còn gọi là những người thất nghiệp bắt đầu kiếm việc làm một cách tích cực hơn, thì chúng ta sẽ xem xét là các mục tiêu dài hạn mang tính vĩ mô của chính phủ Mỹ cũng như là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ có hiệu quả hay không. Nhưng quan điểm của tôi thì cho rằng có lẽ là để xoa dịu sự lo ngại của thị trường, thì có thể trong phiên họp sắp tới của Ủy ban Thị trường Mở FOMC, Fed có thể bắt đầu đưa ra quan điểm sẽ chuẩn bị cho thu hẹp chính sách tiền tệ, còn gọi là tapering. Tôi dự đoán rằng sớm nhất có thể sẽ là vào tháng 9 thì bắt đầu có kế hoạch thu hẹp, và sớm hơn nữa thì cũng có thể là sớm hơn 1 tháng. Tuy nhiên là thu hẹp lần này chắc chắn là sẽ không đột ngột và căng thẳng như năm 2017, vì có thể gây sốc cho thị trường tài chính. Cho nên là ban đầu có thể là sẽ giảm dần lượng mua vào trái phiếu dài hạn của Fed. Hiện nay thì vẫn đang duy trì là 120 tỷ một tuần, có thể là thu hẹp lại, bớt đi và từ từ để chuẩn bị cho những giai đoạn tiếp theo. Đó là quan điểm cá nhân tôi. Còn lạm phát trước mắt thì tăng khá nhanh, nó khá là nghịch lý, bởi vì là mặc dù là thất nghiệp vẫn rất lớn nhưng lạm phát lại tăng cao. Có lẽ là cái này là tác dụng ban đầu và ngắn hạn của việc những người lao động thất nghiệp được hỗ trợ thất nghiệp khá lớn của chính phủ Mỹ. USD Index, ký hiệu là DXY, như ông đã phân tích trước đó, đã có dấu hiệu hồi phục khá rõ vào cuối tuần sau khi ảnh hưởng ngắn hạn lúc công bố các số liệu về CPI, chỉ số giá tiêu dùng. Thưa ông, vậy tiếp theo DXY có tiếp tục phục hồi nữa hay không ạ? Như tuần trước, tôi đã dự báo là xét về mô hình kỹ thuật cũng như là một số thông tin cơ bản có thể
sẽ có, thì chỉ số DXY hay còn gọi là USD Index, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ trong tuần này, đặc biệt là cuối tuần, đã có mức phục hồi khá ấn tượng. Và chúng ta nhìn đồ thị daily của chỉ số này thì có thể trong tuần tới chỉ số này vẫn tiếp tục hồi phục. Nếu như mức 89.85 được giữ vững và tốt nhất thì có thể là sẽ lên đến 90.72 hoặc hơn, 90.72 hoặc hơn. Nếu nhìn đồ thị trung hạn là đồ thị tuần weekly thì chúng ta thấy rằng trong trường hợp chỉ số này vượt qua được 90.72 và đứng vững cũng như là củng cố ở trên mức đó thì chỉ số này sẽ còn tăng trưởng nữa, hay còn gọi là hồi phục khá mạnh. Ngược lại, nếu chỉ số này xuyên thủng mức 89.47 thì có thể sẽ kiểm lại đáy tháng 1 năm 2021 là 89.14. Tuy nhiên là trường hợp này khá khó xảy ra, bởi vì rất có thể trong cuộc họp FOMC vào tuần tới thì bắt đầu có những hàm ý của Fed sẽ cho rằng là chương trình nới lỏng có thể sẽ bắt đầu sắp thu hẹp, và do đó nó cũng hỗ trợ cho đồng đô la Mỹ tăng trưởng. Các cặp tiền chủ chốt vàng, dầu thô trong tuần qua đều đã dịch chuyển đúng như ông đã dự báo trước đó. Vậy thì thưa ông, trong ngắn hạn chúng ta có cần lưu ý gì khi mà tham gia những thị trường này không ạ? Vâng, chúng ta tiếp tục phân tích hai cặp tiền chính cũng như là vàng và dầu thô. Đầu tiên, cặp tiền euro đô la Mỹ thì trên đồ thị daily chúng ta thấy xét về mặt kỹ thuật thì tôi đánh giá là cặp tiền này vẫn tiếp tục có xu hướng điều chỉnh xuống. Đặc biệt là mức 1.2254 vẫn giữ vững và không thể vượt qua thì cặp tiền này vẫn trên xu hướng điều chỉnh xuống trong tuần tiếp theo. Cặp tiền thứ hai chúng ta quan sát đó là cặp đô la Mỹ Yên Nhật. Nhìn vào đồ thị daily thì chúng ta thấy rằng là cặp tiền này vẫn đang đi trong một kênh song song hơi chếch lên, hay còn gọi là một lá cờ hướng lên. Nó ngầm báo hiệu rằng lá cờ này nếu bị bẻ gãy ở cạnh dưới thì sẽ điều chỉnh khá mạnh. Vậy đánh giá ngắn hạn, cặp tiền này nếu vượt qua được mức 110.96 thì có thể hướng lên 112.5 cho đến 114. Trong trường hợp mức 109.15 bị bẻ gãy trong tuần tới thì cặp tiền này sẽ hướng về khu vực 107.5 cho đến 106.7. Chúng ta phân tích sang XAU trên USD hay còn gọi là vàng chỉ số. Nhìn vào đồ thị daily, chúng ta thấy tuần trước đã tính toán rằng chỉ số này sẽ đi xuống, và quả nhiên là đã đi xuống khi không thể vượt qua được mức 1905. Và tôi tính toán rằng chỉ số này vẫn tiếp tục đi xuống khu vực 1837, 1810 hoặc có thể là 1793. Đấy là chỉ số vàng XAU. Dầu thô
chuẩn WTI. Chúng ta thấy trong tuần vừa rồi thì dầu thô đã vượt qua mức 70. Và tuần tới, trong trường hợp mức 66.82 vẫn được giữ vững và không có tin gì quá đặc biệt, thì dầu thô sẽ tiếp tục tăng trưởng hướng về khu vực 75 cho đến 77 đô la Mỹ một thùng. Tôi đánh giá xét về mặt trung hạn vẫn chưa thay đổi, đó là dầu thô vẫn đang xu hướng tăng trưởng, đang có xu hướng tăng trưởng. Chúng ta cần hết sức cẩn thận quan sát xem thị trường có đánh giá lại nhu cầu hay không. Hiện tại thì thị trường đang rất phấn khởi, cho rằng là nhu cầu sẽ hồi phục rất nhanh sau khi mà các nước lớn, đặc biệt là các nước thuộc khối G7 bắt đầu mở cửa lại nền kinh tế và bỏ phong tỏa do bệnh dịch, khi mà tốc độ tiêm vaccine đã tăng rất nhanh ở tất cả các nước này. Đó là tóm tắt các cặp tiền cơ bản cũng như là vàng và dầu lửa trong tuần vừa qua và dự báo sắp tới. Tôi xin nhắc lại, sắp tới là trong tuần tới sẽ có 2 sự kiện liên quan cần phải để ý. Sự kiện thứ nhất là cuộc họp của FOMC, Ủy ban Thị trường Mở. Sự kiện thứ hai đó là mang tính địa chính trị, là cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ và Tổng thống Nga tại Geneva, Thụy Sĩ. Xin chào các bạn, hẹn sẽ gặp lại các bạn vào số sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này chúng ta cần lưu ý chủ yếu đến quyết định lãi suất của Fed cũng như là biên bản họp của FOMC, Ủy ban Thị trường Mở Mỹ. Có thể sẽ bắt đầu có những hàm ý về kế hoạch tapering hay còn gọi là siết dần chính sách tiền tệ. Ngoài ra có rất nhiều tin tức kinh tế của Đức, Pháp, Tây Ban Nha, Anh, Mỹ, Trung Quốc cũng sẽ được công bố trong tuần này. Tuần này chúng ta cũng có những tin tức liên quan đến địa chính trị, ví dụ như là kết quả cuộc họp thượng đỉnh G7 kết thúc vào ngày 13 tháng 6, cuộc họp thượng đỉnh khối NATO, họp thượng đỉnh giữa Joe Biden và Vladimir Putin ngày 16 tháng 6 ở Geneva, Thụy Sĩ. Quý vị và các bạn, chúng ta hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng theo dõi những tin tức, tình hình diễn biến mới nhất trên thị trường tài chính thế giới và cùng nhau phân tích cũng như là đưa ra những dự báo, những lưu ý cho thời gian sắp tới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.